Đây là thứ đồ uống mà bạn có thể nhìn thấy ở khắp mọi nơi. Từ tay một bác tài xế taxi, những người bạn ngồi chill trong công viên, thậm chí cả những siêu sao bóng đá như Lionel Messi cũng mê mẩn. Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao người Argentina và nhiều quốc gia Nam Mỹ khác lại nghiện mate đến thế hay chưa? Và cái món trà đắng đắng thơm thơm này có lịch sử gì mà khiến rất nhiều người phát cuồng vì nó? Hãy quay ngược thời gian về tận mấy thế kỷ trước, khi Argentina chưa thành quốc gia như bây giờ. Yerba mate bắt đầu ở những khu rừng nhiệt đới Nam Mỹ, nơi những người dân bản địa sinh sống, chủ yếu ở vùng đất ngày nay thuộc Paraguay, miền Bắc Argentina và miền Nam Brazil. Người Guarani đã khám phá ra cây Yerba mate. Đây là một loại cây mà trong lá của nó có chứa caffeine và một loạt những chất dinh dưỡng. Họ gọi nó là ca, có nghĩa là cây cỏ trong ngôn ngữ của họ, và coi nó như một món quà từ thần linh. Họ không chỉ uống mate để tỉnh táo mà còn dùng nó trong các nghi lễ tâm linh, chữa bệnh và như một cách để kết nối với cộng đồng. Họ nhai lá mate tươi hoặc phơi khô rồi pha với nước nóng trong những chiếc bầu làm từ quả bầu khô. Ống hút thì làm từ tre hoặc là xương động vật. Mọi chuyện bắt đầu thay đổi khi người Tây Ban Nha đặt chân đến Nam Mỹ vào thế kỷ thứ 16. Lúc đầu thì họ nhìn mate với con mắt hơi kỳ thị. Một số nhà truyền giáo còn gọi nó là thức uống của quỷ vì nó liên quan đến những nghi lễ của người thổ dân bản địa. Nhưng rồi chính những nhà truyền giáo dòng tên đã thay đổi suy nghĩ. Họ thấy người bản địa dùng mate để làm việc cả ngày mà không mệt, và thế là họ bắt đầu nghiên cứu và nghiện luôn thứ uống này. Các cha dòng tên không chỉ uống mate mà còn biến nó trở thành một ngành kinh doanh. Họ trồng cây yerba mate ở quy mô lớn, cải tiến cách chế biến lá để giữ được hương vị lâu hơn. Nhờ họ, yerba mate bắt đầu lan rộng ra khắp Nam Mỹ, Paraguay, Uruguay, Argentina, Chile. Mate không chỉ là thức uống của người dân địa phương mà còn trở thành một phần của đời sống thuộc địa. Đến thế kỷ thứ 19, khi Argentina giành được độc lập, mate đã thấm sâu vào văn hóa của những chàng cao bồi Nam Mỹ sống trên thảo nguyên Pampas. Với những chàng cao bồi này, mate không chỉ là thức uống mà còn là một người bạn đồng hành. Họ mang theo bầu mate, lá yerba và nước nóng trong những chuyến đi dài, vừa để giữ ấm, vừa để tỉnh táo. Mate đã trở thành biểu tượng của sự tự do, mạnh mẽ và tinh thần bất khuất. Khi Argentina hiện đại hóa vào cuối thế kỷ 19, mate không bị lãng quên mà ngược lại, nó len lỏi vào mọi tầng lớp xã hội, từ những người lao động chân tay đến giới thượng lưu ở Buenos Aires, ai cũng uống mate. Đến thế kỷ 20, mate chính thức trở thành một phần không thể thiếu của văn hóa Argentina, được nhắc đến trong thơ ca, âm nhạc và cả văn học. Thậm chí nó còn xuất hiện trong các bức tranh và phim ảnh như biểu tượng của sự đoàn kết và bản sắc dân tộc. Ngày nay, Argentina là quốc gia tiêu thụ yerba mate lớn nhất thế giới, với khoảng 6 kg mỗi người một năm. Bạn có thể thấy người Argentina mang theo bình giữ nhiệt và bầu mate ở khắp mọi nơi, công viên, bãi biển, văn phòng. Mate không chỉ là thức uống mà còn là một lối sống, một cách để kết nối mọi người với nhau. Ngay cả Lionel Messi cũng không cưỡng lại được sức hút của mate. Anh thường xuyên được bắt gặp uống mate trước trận đấu, trong phòng thay đồ hay thậm chí khi chill ở đâu đó. Mate phải chăng là bí kíp giúp Messi giữ được sự tập trung và năng lượng? Bạn có tin hay không? Vậy là ta đã biết mate đến từ đâu, nhưng tại sao người Argentina lại phát cuồng vì nó? Nó không chỉ là một ly trà mà là bản sắc Argentina. Trong một đất nước mà bóng đá, tango và thịt bò nướng là những niềm tự hào, mate cũng đứng ngang hàng như một biểu tượng văn hóa. Người Argentina tự hào về mate vì nó gắn liền với lịch sử của họ, từ những người bản địa đến những cao bồi và giờ là thế hệ hiện đại. Uống mate giống như một cách để khẳng định tôi là người Argentina, tôi tự hào về cội nguồn của mình. Hãy hình dung bạn đang ở Buenos Aires, ngồi trong một quán cà phê và thấy một nhóm bạn trẻ truyền tay nhau bầu mate, cười nói rôm rả. Đó không chỉ là uống trà mà là cách họ thể hiện tình yêu với quê hương. Thậm chí khi người Argentina xa quê, họ thường mang theo mate như một cách để giữ liên kết với đất nước. Và một trong những điều đặc biệt nhất của mate là nó gắn kết mọi người. Ở Argentina, uống mate là một nghi thức xã hội. Bạn không uống mate một mình mà thường chia sẻ với bạn bè, gia đình hay thậm chí là người xa lạ. Một người sẽ làm người pha mate, rót nước nóng vào bầu và truyền cho từng người trong nhóm. Mỗi người nhấp một ngụm qua ống hút chung rồi truyền lại. Nghe có vẻ hơi mất vệ sinh, nhưng với một số người, đó là biểu tượng của sự tin tưởng và thân mật, giống như uống rượu cần ở Việt Nam. Và cảnh tượng này sẽ phổ biến ở khắp nơi, trong công viên, trên bãi biển hay trong giờ giải lao ở công sở. Mate tạo ra một không gian để trò chuyện, chia sẻ và xây dựng mối quan hệ. Nó giống như một liều thuốc xã hội giúp mọi người gần gũi hơn trong một thế giới đang ngày càng bận rộn. Nó có hương vị rất đặc trưng, đắng, hơi chát nhưng lại thơm nồng và để lại hậu vị dễ chịu. Với một số người, lần đầu uống mate có thể hơi sốc về vị đắng, nhưng chỉ cần vài lần thử là bạn sẽ nghiện ngay.
Điều thú vị đó là nó cực kỳ linh hoạt. Bạn có thể uống mate đắng không đường để cảm nhận trọn vẹn vị nguyên bản, hoặc thêm đường, mật ong hay là vỏ cam để làm dịu vị đắng. Có những người còn uống mate lạnh vào mùa hè, cực kỳ sảng khoái. Và người ta cũng nghiên cứu rằng nó không chỉ ngon mà còn tốt cho sức khỏe. Lá mate chứa caffeine nhưng nhẹ hơn cà phê, cùng với các chất chống oxy hóa và các loại vitamin như là B1, B2 hay là C, và khoáng chất như là sắt, canxi. Uống nó giúp bạn tỉnh táo, tập trung nhưng không bị say hay bồn chồn như khi uống cà phê. Đây là lý do tại sao Messi và nhiều vận động viên khác yêu thích mate. Nó giúp họ giữ năng lượng mà không lo bị xỉu giữa trận đấu. Cuối cùng, nó là thức uống của mọi tầng lớp. Dù bạn là người lao động, một sinh viên hay là một siêu sao như Messi, ai cũng uống mate, không phân biệt giàu nghèo, địa vị khi ngồi quanh một bầu mate. Việc chia sẻ mate là cách để xóa bỏ rào cản xã hội, tạo ra sự bình đẳng và đoàn kết. Trong văn hóa Argentina, khi ai đó mời bạn uống mate, đó là dấu hiệu của sự tôn trọng và chào đón. Bạn mà từ chối là hơi thất lễ. Nói mate mà không nhắc đến Messi thì đúng là một thiếu sót. Messi không chỉ là huyền thoại bóng đá mà còn là một tín đồ của yerba mate chính hiệu. Anh thường xuyên được bắt gặp uống mate trước và sau các trận đấu, trong phòng thay đồ hay khi thư giãn ở nhà. Có lần Messi còn mang cả bầu mate lên máy bay khi đi thi đấu quốc tế. Với Messi, mate không chỉ là thức uống mà còn là cách để anh giữ kết nối với quê hương Argentina, dù ở Barcelona, Paris hay là ở Mỹ. Và nếu bạn nghĩ mate chỉ là thức uống của riêng người Argentina thì có lẽ bạn đã nhầm rồi. Nhờ những ngôi sao như Lionel Messi, mate đã vượt ra khỏi biên giới Nam Mỹ và trở thành một hiện tượng toàn cầu. Giờ đây, bạn có thể bắt gặp nó ở châu Âu, nơi Messi và các đồng đội mang nó đến các câu lạc bộ như là Barcelona hay là Paris Saint-Germain. Ở Mỹ, mate được bán tại các siêu thị, và ở châu Á, nó đang dần trở thành thức uống trendy của giới trẻ yêu thích văn hóa Nam Mỹ. Thậm chí các thương hiệu lớn còn đưa mate vào lon đóng sẵn, chinh phục cả những người chưa bao giờ nghe đến những thứ từ Nam Mỹ. Một vài sự thật thú vị về nó có biệt danh là trà của những vị thần. Người bản địa tin rằng yerba mate là món quà từ thần linh, giúp kết nối con người với thiên nhiên và thế giới tâm linh. Thậm chí họ còn có truyền thuyết cho rằng cây mate được trồng bởi nữ thần mặt trăng để ban sức mạnh cho con người. Về sức mạnh của nó, mate được cho là chứa tới 80mg caffeine trong một cốc, gần bằng một tách espresso, nhưng cảm giác tỉnh táo lại nhẹ nhàng hơn, không gây bồn chồn. Dân nghiền mate gọi đây là năng lượng sạch. Ở Argentina, ngày 30 tháng 11 là ngày yerba mate quốc gia, được tổ chức để tôn vinh thứ thức uống đặc biệt này, và nó cũng rất nổi tiếng ở Argentina. Người dân tổ chức hội chợ, thi pha mate, thậm chí còn có cả cuộc thi tìm người uống mate nhanh nhất. Mate cũng là bí kíp của giới văn nghệ sĩ. Nhiều nhà văn nổi tiếng Argentina đã uống mate để tìm cảm hứng sáng tạo. Họ tin rằng vị đắng của nó giúp họ tập trung và sáng tạo hơn. Về cách uống, mate có thể uống theo hơn 10 cách khác nhau. Ngoài uống nóng và uống lạnh, có thể thêm thảo mộc và rất nhiều những cách khác mới được thêm trong giai đoạn gần đây. Mate cũng có luật uống bất thành văn. Ở Argentina, khi uống mate chung, bạn không được khuấy những thứ ở trong bầu, vì đó là dấu hiệu thiếu tôn trọng người pha. Ngoài ra, nếu nói cảm ơn khi trả bầu mate, điều đó có nghĩa là không muốn uống thêm nữa. Thế nên nếu có một ngày đến Argentina hoặc có cơ hội thử thì đừng quên nhấp một ngụm. Có thể lúc đầu bạn sẽ thấy hơi đắng, nhưng hãy kiên nhẫn, vì đằng sau vị đắng ấy là một câu chuyện văn hóa đầy cảm xúc. Và biết đâu đấy, bạn cũng sẽ nghiện mate giống như Messi và hàng chục triệu người Argentina khác. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.